Chào cô bác anh chị em và các bạn. Khi nhà có tiệc, những món hải sản là một trong những món mà ai cũng thích để ăn dạng như buffet. Đây là một trong những món mà Vành Khuyên vẫn thường hay nấu, đó là tôm nướng bơ tỏi. Hôm nay là sinh nhật của ông xã mình, Vành Khuyên làm cái món này. Cô bác anh chị em và các bạn cùng làm với Vành Khuyên nha. Mình có nhiều món lắm nhưng mà mình sẽ chia sẻ một món thôi, bởi vì mình còn phải nấu nhiều nữa đó. Tôm nướng phô mai ăn với lại nuôi. Sốt phô mai. Đây là tôm người ta đã bỏ cái đầu ra rồi. Mình mua cái loại tôm đông đá, tôm tươi lại càng ngon. Và để rã đá thì mình lấy ra từ trong tủ đá, mình để ra tủ lạnh, ngăn lạnh để cho nó một đêm. Sáng hôm nay lấy ra và làm. Hôm nay mình mua cái tôm này là tôm lớn 8/12. Cô bác anh chị em và các bạn cũng có thể mua tôm nhỏ cũng được luôn. Mình rửa với lại muối cho tôm không có bị tanh. Tôm này đã làm rồi. Nếu như tôm chưa làm đó anh chị em và các bạn bỏ cái đầu ra. Sau đó mình chẻ trên lưng tôm. Mình lấy cái chỉ ra. 800g tôm. Tôm này anh chị em và các bạn nên lột 3 hoặc là 4 cái đốt tôm này đi. Bỏ cái vỏ. Và nhớ chừa cái đuôi cho nó đẹp. Vậy nè. Sau đó mình để ráo. Thường là Vành Khuyên nấu không có cân đâu, nhưng mà Vành Khuyên cân cho một số các chị em chưa có quen nêm gia vị đó thì nêm cho dễ. Ở đây là khoảng 650g tôm mình đã làm sạch sẽ để ráo. Mình ướp với lại 1/2 muỗng cà phê muối. Bột ớt. Cái ớt bột này nó hơi the the cay cay chút xíu thôi. Nếu nhà có con nít thì cho ít lại hoặc là khỏi cho. Nhưng mà mình cho bột ớt cho nó lên cái màu đẹp. 1 muỗng cà phê. Nhà có con nít thì mình khỏi cho rượu. Còn nếu không có con nít thì cho thêm chút xíu rượu để khử mùi tanh, đồng thời là giúp cho tôm nó có màu đỏ. 1 muỗng cà phê. Đây là bột tỏi. Nên chị em và các bạn không có bột tỏi thì mình có thể giã tỏi, sau đó phi rồi ướp vào trong đây. 1 muỗng cà phê. Cái này 1/2 muỗng cà phê bột nêm. 1/2 muỗng cà phê đường. Cho tiêu. Sau đó mình trộn đều. Mình có tỏi lột ra để chút nữa mình phi làm tỏi giòn, cũng như là để mình xào cái nuôi này. Mình có ở đây là phô mai loại mozzarella. Đây là loại để nướng. Sốt mayonnaise, cái này hôm trước Vành Khuyên có chia sẻ cách đánh rồi. Anh chị em và các bạn coi lại hoặc chút xíu nữa cuối video Vành Khuyên để cái link anh chị em và các bạn nhìn lên trên để mình coi rồi làm nha. Tỏi thì mình xay bao nhiêu cũng được. Anh chị em và các bạn nhớ là mình đừng có xay nát quá. Xay nát quá là chút nữa mình phi nó khó có giòn. Chỉ cần mình xay nhấp thả vài cái là ra được cái tỏi như vậy. Ngò trí mình cắt cho nhuyễn, thịt nhuyễn ra luôn. Trước tiên mình nấu một nồi nước để luộc nuôi. Lượng tỏi bao nhiêu cũng được, miễn sao cho mình cứ lấy gấp 3 lần cái lượng dầu lên. 1 tỏi 3 dầu thì nó sẽ giòn, còn nếu ít dầu quá là nó sẽ ngậm cái dầu vào trong tỏi, làm cho tỏi không có giòn nữa. Cái dầu này mình cũng để dành sau này mình nấu ăn, nó gọi là dầu tỏi. Mình khi sử dụng cái dầu bắp này nè, cái này thơm lắm anh chị em và các bạn. Và mình không có cần phải đợi sôi, chỉ cần nóng là mình cho vào được. Bởi vì để sôi là chút nữa tỏi nó sẽ bị đắng. Mình chừa cái tỏi này nè, tí xíu nữa mình xào cái nuôi. Rồi chuẩn bị luôn cái rây để đổ ra. Ở những nơi khí hậu nóng á thì tỏi nó sẽ nóng, thì là nóng, sau khi ra ngoài nó sẽ làm cho bị đắng.
người ta sẽ châm cái dầu vào trong cái dầu tỏi này nè, làm cho hạ nhiệt nhanh. Khi tỏi vừa chớm vàng, người ta sẽ đổ qua rây, cái bật cái quạt lên để cho tỏi nó giòn và không có bị đen. Để nguội thì nó giòn và lên màu nâu vàng. Dầu tỏi chừa lại để mình nấu ăn. Trộn vô tôm 1 muỗng canh sốt mayonnaise, 1 muỗng canh dầu tỏi vừa phi xong. Đó mình trộn đều lên. Món này mình cũng có thể ăn thêm với lại sốt. Sốt thì được làm từ sữa chung với lại phô mai loại tươi, tức là phô mai này. Hoặc là anh chị em và các bạn không có làm với sữa thì mình làm với lại whipping cream là cái này, đó là kem sữa tươi với lại cái phô mai parmesan loại cứng mài nhuyễn ra, hoặc là bào sợi cũng được luôn, chung với hành lá nè, hoặc là ngò tây hoặc ngò rí đều được. Mình cho 1 muỗng cà phê dầu tỏi với lại cái tỏi phi lúc nãy 1 muỗng cà phê luôn, 150ml sữa tươi không đường. Rồi sau đó mình nấu sôi. Chậm 2 ngón tay cho đi chút xíu muối. Quậy liên tục. Và sau khi sữa sôi thì lúc này mình tắt lửa. Mới cho cái phô mai vô. Cho thêm 1 muỗng canh đầy vung phô mai tươi. Rồi mình để lửa nhỏ. Nấu cho phô mai nó tan ra. Ở những nơi anh chị em và các bạn mua nguyên liệu không có đó thì bỏ qua, khỏi cần làm cái sốt này. Rồi mình đã có sốt rồi. Lúc này mình mới cho tiêu hoặc là bột ớt, xíu bột ớt cay vô. Rồi cũng nhớ cho hành lá hoặc là ngò tây hay ngò rí cũng được luôn. Sốt sẽ hên sệt nha. Cái này là người nào thích thì cho vào trong nồi. Có thể nướng lò nướng hoặc là nướng nồi chiên không dầu. Sử dụng cái khay hoặc là cái vỉ. Cái vỉ thì mình lót giấy nhôm. Thì mình phải cho lên đây cái giấy muốn bấm để cho nó không có dính. Cái mình dàn ra. Chị em và các bạn nhớ chuẩn bị xong cái nuôi luôn đó. Để chút nữa tôm vừa chín xong là mình dọn ra với nuôi liền. Để mình ăn cái tôm nóng. Bởi vì cái tôm này mình nướng nhanh lắm. 3 lít nước mình cho 2 muỗng cà phê muối. Trên mỗi gói người ta có ghi cái thời gian luộc. Cái này là 6 phút. Nước sôi mình cho vô luộc. Ở đây mình luộc nửa ký. Mình nướng nồi chiên không dầu. Trước tiên mình phải để ở tầng dưới thấp. Không cần làm nóng lò. Cô bắt anh chị em và các bạn nướng 7 phút ở 200 độ C, tức là 392 độ F. Khi đủ thời gian mình đổ ra rổ. Và lập tức mình sẽ xào liền luôn để cho nó không có dính. Nuôi anh chị em và các bạn sẽ không rửa. Dầu tỏi phi, 1 muỗng canh, bơ. Nếu ăn nhiều anh chị em và các bạn cho nhiều hơn, ít thì bớt lại. Sau đó cho tỏi còn lại 2 muỗng cà phê. Mình sẽ phi cho thơm lên và không cần phải nâu vàng. Cho hết nuôi. Và mình xào nhanh. Sau khi xào được khoảng 3 phút, thơm quá anh chị em và các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ nêm đây. 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê nước tương, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột ớt. Rồi xào lên.
Anh chị em và các bạn có thể nếm lại tùy theo khẩu vị gia đình nha. Cho một muỗng canh sốt mayonnaise. Và nhớ để lửa thiệt nhỏ luôn, hoặc là tắt luôn cũng được. Lúc này mình cho tiêu. Cho ngò. Với lại tỏi phi. Tỏi phi thì tùy thích. Mình cho khoảng 1 muỗng canh, 2 muỗng cà phê. Bây giờ chờ tôm chín nữa là xong á. Tôm lúc này nó cũng chín hơi hơi rồi đó. Thơm quá anh chị em và các bạn ơi. Bây giờ mình mới cho phô mai lên, và cái lượng phô mai thì tùy theo, thích cho nhiều thì nhiều nè. Tôm nó hợp với lại phô mai với tỏi lắm. Phủ tôm này luôn. Mình cho khoảng 120g. Lúc này mình phải để nó lên tầng cao, sắc lên trên luôn, và đổi cái chức năng nướng, tức là sẽ nướng ở bên trên, lửa trên thôi, 200 độ C luôn, cho đến khi nào mình thấy nâu vàng. Tôm nướng phô mai ăn với lại nuôi xào bơ tỏi. Món này mình dọn lên rồi khách tự phục vụ. Mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình có nhiều món ngon cho bữa tiệc. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.